Xin chào các bạn. Các chính trị gia nhận định vấn đề Đài Loan vẫn sẽ là trọng tâm căng thẳng của Mỹ và Trung Quốc vào năm 2023 này. Nếu các bạn hỏi tôi rằng Trung Quốc có dám đánh Đài Loan hay không, cá nhân tôi cho rằng là không. Tôi sẽ đưa ra lập luận chứng minh cho các bạn. Vì đơn giản, Đài Loan có một quốc bảo, Hộ Sơn Thiên Quốc, một công ty quan trọng bậc nhất và ảnh hưởng đến kinh tế chính trị toàn cầu. Một công ty mà ngay cả sự gián đoạn nhỏ nhất trong sản lượng sản xuất của công ty này cũng ảnh hưởng đến các dây chuyền lắp ráp trong ngành công nghiệp ô tô toàn cầu. Minh chứng là tình trạng thiếu chip toàn cầu do công ty này bị gián đoạn sản xuất do đại dịch Covid-19 đã khiến cho việc sản xuất ô tô, TV, laptop và điện thoại di động bị trì hoãn, đồng thời thúc đẩy lạm phát toàn cầu vào năm 2022 và kéo dài sang năm 2023. Một công ty mà hai ông lớn Trung Quốc và Mỹ đều dành sự quan tâm đặc biệt. Trung Quốc thì đe dọa xâm chiếm, còn Mỹ thì ra sức bảo vệ. Đỉnh điểm là chuyến công du của Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi vào ngày 2 tháng 8 2022 năm vừa qua. Vâng, công ty tôi đề cập đến đó chính là công ty sản xuất chip bán dẫn Đài Loan Taiwan Semiconductor Manufacturing Company TSMC. Chúng ta cùng tìm hiểu về gã khổng lồ công nghệ này mà ít người biết đến. Nào đi thôi. Đầu tiên là một số thông tin về TSMC. Ở Đài Loan, TSMC thường được mệnh danh là ngọn núi hộ quốc vì nó mang lại cho Đài Loan giá trị to lớn về kinh tế toàn cầu. Một doanh nghiệp đã biến Đài Loan thành hòn đảo công nghệ, một phần tất yếu của chuỗi sản xuất toàn cầu, nên các quốc gia khác có xu hướng bảo vệ nền độc lập của Đài Loan. TSMC có thể không phải là cái tên quen thuộc với nhiều người không dành công nghệ, nhưng chip của họ thì xuất hiện ở mọi nơi trên thế giới. Trong iPhone, trong máy điều hòa không khí, trong máy tính, ô tô, máy bay chiến đấu F-35 và thậm chí cả những cỗ máy của NASA, tàu thăm dò vũ trụ trên sao Hỏa đã có sự xuất hiện của các con chip do TSMC sản xuất. Trong kỷ nguyên mở này, nếu xét về mức độ phụ thuộc của chúng ta vào chip bán dẫn thì có thể xem chip bán dẫn là một loại dầu mỏ mới và TSMC là một công ty gần như độc quyền toàn cầu về lĩnh vực này. TSMC đặt trụ sở tại công viên khoa học Tân Trúc, ẩn mình bên bờ biển phía tây bắc của Đài Loan. TSMC sản xuất 92% chip tiên tiến nhất trên thế giới. Nhiều công ty công nghệ lớn trên thế giới không có địa điểm sản xuất riêng mà ủy thác cho TSMC sản xuất chip do họ thiết kế. Đây là một trong hai công ty duy nhất trên thế giới có thể sản xuất chip dưới 10 nanomet, công ty còn lại đó là Samsung. Các khách hàng của TSMC có thể liệt kê ở đây, đó là Apple, Intel, Qualcomm, AMD, Nvidia, gã khổng lồ công nghệ của Trung Quốc Huawei và hãng xe điện của tỷ phú Elon Musk Tesla. Vào tháng 6 năm 2020, TSMC được xếp hạng vào 10 công ty lớn nhất toàn cầu. Tổng giá trị của TSMC trên thị trường vào tháng 4 năm 2021 là hơn 550 tỷ USD. Chỉ với 51.000 nhân viên, Đài Loan thì có 25 triệu dân và tổng sản phẩm quốc nội GDP thì là 760 tỷ USD vào năm 2020. Qua đó có thể thấy TSMC quả là một hiện tượng độc nhất vô nhị không chỉ với Đài Loan mà cả thế giới. Theo tờ New York Times cho biết hiện TSMC sản xuất hầu hết các chip silicon công nghệ cao nhất trên thế giới. Dòng chip có kích thước chỉ bằng móng tay nhưng trên đó đã thực hiện nhúng hàng tỷ bóng bán dẫn siêu nhỏ. Những con chip tốt nhất hiện đều được sản xuất bởi TSMC. Tờ New York Times đánh giá đây có thể là công ty quan trọng nhất mà hầu hết mọi người Mỹ chưa bao giờ nghe đến. Và trên thực tế thì TSMC cũng là một công ty có giá trị lớn nhất ở châu Á và là một trong 10 công ty có giá trị lớn nhất trên thế giới. Giá trị vốn hóa trên thị trường hiện tại khoảng 400 tỷ USD. Dù có giá trị vốn hóa lớn như vậy nhưng TSMC không phải là cái tên quen thuộc vì họ không bán sản phẩm của mình trực tiếp cho người tiêu dùng. Thì để hiểu về sức mạnh thương mại của công ty thì có thể nhìn thấy vào điểm này là các vi mạch mà họ sản xuất cho Apple là cốt lõi của mọi chiếc iPhone được bán ra. Dù là chiếc iPhone 13 mini hay các mẫu iPhone 14 mới ra mắt thì đều được xây dựng dựa trên các chip do Apple thiết kế ở California và được sản xuất bởi TSMC. Điểm qua một chút khái niệm về chip bán dẫn mà TSMC đang sản xuất thì chip bán dẫn là những con chip được gắn vào vi mạch cung cấp năng lượng cho nhiều loại hàng hóa và linh kiện điện tử. Chip bán dẫn không quá cao nhưng lại giữ vai trò then chốt trong việc làm ra các sản phẩm và linh kiện công nghệ. Nhiệm vụ của những con chip này là thực hiện các phép tính toán, cho phép máy móc thực hiện những chức năng chính như là điều khiển, xử lý dữ liệu, lưu trữ. Cũng vì thế mà chip bán dẫn không thể thiếu trong tất cả các công nghệ hiện nay.
Trên mỗi con chip thì có khoảng 50 tỷ bóng bán dẫn hay còn gọi là transistor, là một thiết bị bán dẫn với nhiệm vụ chính là chuyển tín hiệu yếu từ mạch có điện trở thấp đến mạch có điện trở cao. Về nguyên lý cơ bản thì số lượng bóng bán dẫn sẽ tỷ lệ thuận với hiệu năng của CPU và tỷ lệ nghịch với mức độ tiêu thụ điện năng. Tức là càng nhiều bóng bán dẫn trên một diện tích thì hiệu năng sẽ càng tăng, nhưng mức tiêu hao cũng sẽ ít đi, thì chúng ta sẽ có được con chip càng mạnh mẽ hơn. Về phần thứ hai là lịch sử hình thành của TSMC. Thì vào những năm 1990, Mỹ chính là nhà sản xuất 1/3 số chip trên thế giới. Thì đến ngày hôm nay, không có một chip tiên tiến nào được sản xuất tại Mỹ. Các công ty như Intel đã từng xây dựng và thiết kế chip nội bộ, nhưng bắt đầu từ những năm 1980, các công ty Mỹ bắt đầu gặp khó khăn trước sự cạnh tranh từ các công ty của Nhật Bản. Vì vậy thì họ đã thuê ngoài một số bộ phận, trong đó có mảng sản xuất, bao gồm các nhà máy đắt tiền sản xuất chip bán dẫn, và ông Morris Chang đã nhận thấy xu hướng này và đã tận dụng nó. Hiếm có một nơi nào như Đài Loan, một hòn đảo mà sự phát triển kỳ diệu của nó lại gắn liền với tên tuổi và sự nghiệp của hai nhân vật lịch sử vốn được coi là thất thế, sa cơ lỡ vận. Người thứ nhất thì ai cũng biết đó là Tưởng Giới Thạch, và người thứ hai là Morris Chang, người sáng lập ra TSMC, người mà hầu hết mọi người dân Đài Loan đều ngưỡng mộ và yêu quý. Morris Chang sinh ra tại Trung Quốc vào năm 1949. Ông chuyển đến Hoa Kỳ, nơi ông lấy bằng tiến sĩ tại Đại học Stanford. Ông đã trải qua 25 năm thăng tiến trong các cấp bậc tại Texas Instruments trước khi chính phủ Đài Loan trao cho ông cơ hội phát triển ngành công nghiệp bán dẫn của nước này. Morris Chang nhận ra rằng một cơ hội tuyệt vời để thành lập một công ty mới chỉ tập trung vào sản xuất chip có thể đáp ứng mọi nhu cầu. Và thế là năm 1987, TSMC đã ra đời. Khởi nguồn cho thành công của TSMC đó là công ty này đã tiên phong trong mô hình sản xuất chip theo đơn đặt hàng và thay đổi ngành công nghiệp bằng việc mở ra làn sóng mới của những người chơi mới. Trong khi những gã khổng lồ đến từ Intel nhận sản xuất chip chọn các khâu, thì TSMC lại làm chip cho tất cả những công ty như là Qualcomm, Broadcom và Nvidia, những đơn vị tập trung vào thiết kế và chuyển phần sản xuất cho TSMC. Tiếp đó thì TSMC đã liên tục tăng gấp đôi ngân sách đầu tư và phát triển R&D, kể cả trong thời kỳ khủng hoảng, trong khi các hãng khác lại giảm mạnh để tiết kiệm chi phí. Nhà sáng lập Morris Chang đã tăng chi tiêu đầu tư của TSMC thêm 42%, đạt 2,7 tỷ USD vào năm 2009, khi thế giới đang bàng hoàng trước cuộc khủng hoảng năm 2008. Phần lớn số tiền được nhắm đến nhằm mở rộng năng suất sản xuất chip cho điện thoại thông minh, smartphone. Và thế rồi quả ngọt đã đến vào năm 2013 khi TSMC trở thành hãng sản xuất chip chính cho Apple. Trước đó đối thủ của Samsung mới chính là người sản xuất chính cho nhà táo khuyết. Để giành được hợp đồng này, TSMC đã chi tới 9 tỷ đô cùng với 6.000 công nhân làm việc liên tục. Qua đó xây nhà máy đạt tiêu chuẩn của Apple trong thời gian kỷ lục 11 tháng. Và năm 2014, hãng đã buộc đội ngũ nghiên cứu gồm 400 kỹ sư phải làm việc liên tục 3K mỗi ngày để cho ra đời mẫu chip mới. Về phần thứ ba là tầm quan trọng của TSMC đối với tương lai phát triển của nhân loại. TSMC là nhà sản xuất chip quan trọng nhất trên thế giới ở thời điểm hiện tại. Họ đang lên kế hoạch nghiên cứu sản xuất chip 1 nanomet và tuyên bố sẽ bắt đầu sản xuất chip 1 nanomet cực kỳ tiên tiến vào năm 2025. Để dễ hiểu thì điều này có nghĩa là các thiết bị di động sẽ tiết kiệm điện hiệu năng cao. Điện thoại iPhone của bạn sẽ sử dụng liên tục được trong 4 ngày mà không cần sạc. Cuộc đua của TSMC hiện tại là làm sao đáp ứng được tất cả các nhu cầu của tương lai về chip từ máy tính và những thiết bị kết nối của Internet of Things, IoT, từ ô tô cho các thiết bị gia đình và loa. Bất kỳ một nhà chính trị nào đến từ Âu Mỹ hoặc Nhật Bản, Hàn Quốc cũng thấy rằng tầm chiến lược quan trọng của TSMC đối với nền kinh tế toàn cầu cũng như ảnh hưởng đáng kể đến bầu không khí chính trị của Đài Loan. Cứ hình dung vì một lý do nào đó mà TSMC phải ngừng sản xuất chip bán dẫn vài tháng, chứ chưa để kể đến là ngừng vô thời hạn, thì lập tức toàn bộ ngành công nghiệp xe hơi toàn cầu với trị giá ước tính 2,85 nghìn tỷ USD sẽ bị tê liệt hoàn toàn. Hay các hãng sản xuất điện tử mặt hàng dân dụng cũng ngừng hoặc giảm sản xuất, kéo theo toàn bộ chuỗi cung ứng các ngành này cũng tê liệt theo. Hàng chục triệu việc làm trên thế giới cũng bị ảnh hưởng nặng nề. Xét theo quan điểm kinh tế thì ảnh hưởng đó còn nặng nề hơn cuộc khủng hoảng dầu mỏ do các cuộc chiến năm 1967 hay 1972 ở Trung Đông giữa Israel và các nước khối Ả Rập gây ra. Nhu cầu chip tăng từ Trung Quốc cũng mở ra cơ hội mới cho TSMC. Quốc gia này đã dành 227 tỷ USD để nhập khẩu chip vào năm 2016 và theo dữ liệu từ nhà chức trách Trung Quốc, năm thứ tư liên tiếp giữ đà nhập khẩu vượt mức 200 tỷ USD.
Trung Quốc cần TSMC cũng như Hoa Kỳ cần TSMC. Vào tháng 8 năm 2022 thì Tổng thống Joe Biden đã ký đạo luật chip cấm các công ty nhận trợ cấp của Mỹ sản xuất chip tiên tiến cho Trung Quốc với bất kỳ chip tiên tiến nào với công nghệ dưới 28 nanomet. Và Washington cũng đang cung cấp khoản trợ cấp 52 tỷ đô để khuyến khích các nhà sản xuất như TSMC xây dựng các nhà máy bán dẫn ở Hoa Kỳ. Và hôm 6 tháng 12 năm 2022 vừa qua, TSMC cũng đánh dấu bước đi biểu tượng khi tổ chức lễ ra mắt thiết bị tại nhà máy mới ở Phoenix, Arizona, Mỹ. Đây là nhà máy chip thứ hai của TSMC tại Mỹ và được xây dựng cách nhà máy đầu tiên hơn 2 thập kỷ. Khi căng thẳng địa chính trị gia tăng, tầm quan trọng của TSMC trên trường thế giới có thể là sự bảo đảm lớn nhất cho hòn đảo Đài Loan trước bất kỳ cuộc xâm lược nào có thể xảy ra. Nếu thông tin này hữu ích với các bạn, hãy nhấn subscribe, like, share, chia sẻ cho mọi người, tiếp thêm động lực để mình làm các clip thú vị hơn. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe.